evidence at trial that Thankat Gali generated tens of thousands of dollars in cash to sell vegetarian food and donations. But instead of putting that money into the corporate bank accounts, they put it into their personal bank account and then use cash to put it into their residences. Và những cái cách mà họ quản lý của Thánh Thất đó là sai sót, và đặc biệt là về tiền của Thánh Thất. Theo bằng chứng tại phiên xử đã cho thấy là Thánh Thất Kali đã có cái doanh thu cả mấy chục ngàn đô la tiền mặt mỗi tháng thông qua cái việc bán đồ ăn chay, và tiền được quyên đó từ những cái người tín đồ theo đạo Cao Đài, thì thay vì chuyển tiền đó vào trong cái trương mục của Thánh Thất thì cái nhóm chính của hội đồng quản trị họ lại giữ tiền ở trong cái trương mục cá nhân và họ tự quản lý cái tiền trong tài khoản cá nhân của họ. So in addition to putting all that money into their personal bank accounts, the core board kept hundreds of thousands of dollars of tons of cash at their house, inside their house. Và ngoài ra trong cái ban điều hành chính này họ cũng giữ đến 100.000 tiền mặt ở tại nhà của họ. The members and followers of Gaudai have a right to know that this board was safeguarding their money, their donations. But this board never did that. The court concluded that this core board misappropriated and cannot account for $916,117 $916,117.46 of Thantat's money. Và tất cả những cái người tín đồ theo đạo Cao Đài họ có quyền được biết là ban hội đồng quản trị đã giữ cái tiền mà họ quyên góp như thế nào. Nhưng mà hội đồng quản trị chưa bao giờ làm điều này. Tòa cũng đưa ra kết luận rằng cái nhóm chính của hội đồng quản trị đã không có xử lý tiền một cách đúng đắn và không có thể nào chứng minh được cái số tiền tổng số là 916.117 đô la 46 cent tiền của Thánh Thức đã đi đâu. Và cái tiền này là This included money that defendant used to purchase personal items, such as a Lexus vehicle. The evidence at trial showed that defendant Jung Naktan's wife withdrew $100,000 in cash from the accounts of the Thantat. Và cái tiền này được sử dụng và những cái người bị cáo đã dùng cái tiền này để mua cho những cái đồ dùng cá nhân của họ. Ví dụ như là một chiếc xe Lexus, bằng chứng ở tại phiên tòa cho thấy là vợ của ông Nguyễn Hoàng Thành đã rút 100.000 từ chương mục của Thánh Thức, và đó là tiền của Thánh Thức. Even though the corporate bylaws do not allow for it, the board also used approximately $204,000 of Thantat's money to pay attorney Nguyen Wook Lan to defend them in this case. Và mặc dù là luật của cái điều lệ công ty không cho phép điều này, nhưng hội đồng đã lấy khoảng chừng là 204.000 tiền của Thánh Thức để trả cái luật sư phí cho luật sư Nguyễn Quốc Linh để luật sư biện hộ cho hội đồng. And so the Superior Court of Orange County decided to enter judgment against Chang Nuk Nan Thai, Michael Tran, and Jung Nak Tan in the amount of $916,117.46. Và tòa thượng thẩm của quận Cam đã đưa ra cái phán quyết, và cái phán quyết này buộc ba người là Trần Tuấn Hải, Trương Ngọc Thành và Michael Trần để chịu trách nhiệm cho cái tổng số tiền là 916.117 đồng 46 cent. And due to that conduct, my clients also asked the board to remove these directors as members of the board, and the court agreed. They are now removed as directors and are banned from running for re-election for the next 8 years. Và do cái cách cư xử của họ cho nên thân chủ của luật sư đã yêu cầu tòa cũng không có cho phép những người này giữ chức vụ ở tại Thánh Thất Kali nữa, và tòa cũng đã đồng ý, và tòa quyết định là sẽ loại bỏ chức vụ của ông Trần Tuấn Hải, Michael Trần và Trương Ngọc Thành là những người trong hội đồng quản trị, là những người director trong hội đồng quản trị, và
và cấm họ không có được tranh cử cho bất kỳ cái hội đồng nào trong vòng 8 năm sắp tới. The court also found that when my clients started asking questions to this board of what's going on with the money, asking for the review of corporate records, this board and their supporters retaliated against them and defamed my clients by calling one of them a communist. Và tòa cũng phán quyết rằng khi mà những người thân chủ của luật sư bắt đầu đặt câu hỏi cho hội đồng quản trị, thì hội đồng quản trị và những người ủng hộ hội đồng đã trả thù những người đương đơn. Và tại cái phiên xử, thân chủ cũng đã đưa ra những cái bằng chứng về cái vụ việc này. At trial, my client presented evidence that defendant Hua Tenyan gave an interview with TV Media and claimed that the governing council called Hội Chứng Khoán, which is created by the communist regime, sent my clients here to infiltrate this content, to steal it and deliver it to the communists. Và tại phiên xử thì những người thân chủ của luật sư cũng đưa ra bằng chứng là ông Hoa Thế Nhân đã có một cái buổi phỏng vấn với TD Media và tuyên bố rằng Hội đồng Chứng khoán là một cái tổ chức do chính quyền cộng sản tạo ra, và họ đã gửi những cái người thân chủ của luật sư đến để thâm nhập vào thánh thất, để ăn cắp thánh thất để mà giao lại cho bên chính quyền cộng sản. So accordingly, the Superior Court of Orange County found that Zhang Dukai, Michael Tran, Jung Nak Tan, Hua Tenyan, and Lee Van Chut defamed my clients by calling him an elected official of the Hội Chứng Khoán. The Superior Court concluded that this group of people, this group of defendants, orchestrated these attacks on them and caused tremendous pain and suffering on my client, Tan Van Buren. Và tòa thượng thẩm cũng phán quyết rằng những cái người chính này là ông Trần Tuấn Hải, Michael Trần, Trương Ngọc Thành, Hoa Thế Nhân và ông Lê Văn Chúc đã phỉ bán cái người thân chủ của luật sư và đã gọi cái người này là những cái người chức sắc do chính quyền cộng sản gửi đến, cho hội đồng chứng khoán gửi đến. Và cái điều này là phỉ bán đã gây nên những cái thiệt hại về tinh thần cho cái người thân chủ của luật sư. As a result, the court will enter judgment against these defendants in the amount of $226,200. The court also found that we established by clear and convincing evidence that these defendants did these acts with malice and oppression, which required the award of punitive damages. Và tòa cũng đã đưa ra cái phán quyết về những cái người bị cáo với tổng cái số tiền là 226.200 đồng, và cái số tiền này sẽ đền bù thiệt hại cho những cái người là nạn nhân của cái việc cư xử ác ý và hành động là chèn ép người khác với cái ý định là gây ra tổn thất về tinh thần cho ông Bùi Văn Thanh. And at this point, we're in the process of preparing the judgment for the court to sign. The total sum of the judgment would be $1,142,317.46 plus the punitive damages. All of that will be collecting 10% post-judgment interest. Vào thời điểm này thì bên phía những người đương đơn và luật sư đang trong cái quá trình đưa một tờ giấy tờ lên cho tòa. Tòa đã ra cái phán quyết và cái tổng số tiền mà họ sẽ đưa ra trong cái phán quyết là 1.142.317.46 cộng với những cái chi phí thiệt hại về tinh thần, và tất cả những cái khoản này sẽ được thu về cộng thêm với lại 10% tiền lãi suất cho đến khi mà những cái khoản này được thanh toán hết. But our work is not done because we do not believe this core group acted alone. To lose $916,000 requires a lot of people to help. We hope that after this, people will start talking without the fear of retaliation, and they will open up about what's going on in this temple. Nhưng mà cái công việc có xong bởi vì chúng tôi không tin rằng cái nhóm chính này họ có thể làm được tất cả những chuyện này một mình, bởi vì tổn thất 916.000 như vậy là sẽ phải có rất là nhiều người cùng làm việc để đạt được cái điều này. Cho nên chúng tôi hy vọng rằng sau khi mà quý vị nghe được tất cả những sự việc này và quý vị sẽ không còn sợ hãi về cái việc bị trả thù nữa, thì sẽ có rất là nhiều người lên tiếng để nói về những cái sự việc xảy ra mà họ đã chứng kiến và họ đã biết đã xảy ra tại thánh thất này. And one person who could have made a difference but chose not to was the attorney for Tan Tat Gali, which is Mr. Nguyen Wook Lan. There were numerous chances for him to
to step in and protect the interests of this temple, and he failed to do so. Và một trong những người có thể làm được cái sự thay đổi, cái sự khác biệt này nhưng mà đã chọn không có làm điều đó chính là He was present at the election that occurred of this board that occurred in 22, and instead of advising them to follow the bylaws, và ông ta đã hiện diện tại cái cuộc bầu cử của Thánh Thức có xảy ra vào tháng 11 năm 2022 khi mà hội đồng quản trị có cuộc bầu cử thì thay vì khuyên và tư vấn họ là phải tuân theo cái điều lệ của Thánh Thức trong cái quy trình để mà trình bầu cử thì ông ta đã không có làm như vậy. so instead of advising them to follow the bylaws and the election process, he let them run the elections the same way, which allowed the same group of defendants to keep control of this contest. Thay vì là khuyên họ phải theo đúng cái quy trình bầu cử của điều lệ thì ông ta vẫn để cho họ tổ chức bầu cử theo cái cách mà họ đã làm, và cái cách đó là những cái người cùng là những người đó vẫn giữ quyền lực của họ ở tại đây. And during this litigation, during this case, he also accepted the $204,000 Tantat Fund to defend this group of defendants, even though the bylaws did not allow him to do so. Và trong cái vụ kiện tụng này thì ông ta cũng nhận cái khoản luật sư phí cho Thánh Thất trả là 204.000, và Thánh Thất đã dùng cái tiền này để trả, để nhờ ông ta biện hộ cho họ, trong khi cái điều lệ của Thánh Thất rõ ràng là nói rõ là không được phép sử dụng tiền của Thánh Thất cho những mục đích này. And through this case, I have told Attorney Lan numerous times that he had a conflict of interest, that he cannot represent Tantat on one hand and these the individual defendants at the same time. He ignored me. Và trong cái phiên xử, trong cái vụ kiện này thì tôi đã nói với luật sư Lân rất là nhiều lần là ông ta có cái mâu thuẫn lợi ích ở đây, bởi vì ông ta không thể nào mà vừa đại diện cho Thánh Thất và vừa đại diện cho những cái người bị cáo trong cái vụ kiện này, và ông ta đã bỏ qua những cái điều mà tôi nói và tôi nói rất là nhiều lần. Even the court itself saw the conflict and stopped our trial one day to advise Attorney Lan to talk about the conflicts with his own clients. Và chính tòa cũng phát hiện ra cái vấn đề mâu thuẫn lợi ích ở đây, và tòa đã ngừng phiên xử trong nguyên một ngày để cho luật sư Lân trở về nói chuyện với văn phòng của ông ta để giải thích cho thân chủ của ông ta về những cái vấn đề mâu thuẫn lợi ích ở đây. And after the court issued its ruling on October 31st, 2024, I sent a letter to Attorney Lan, advising him that he needed to put in an interim trustee, a receiver, to control this Tantat and its claim. I asked him for a response by the end of yesterday, and I never received a response. Và sau khi mà tòa đưa ra cái phán quyết vào ngày 31 tháng 10, tôi có gửi cho luật sư Nguyễn Lá Thân và yêu cầu ông ta đó là chúng tôi cần phải có một cái người để mà nhận tạm quản lý Thánh Thức về những cái tài sản của Thánh Thức, bởi vì chúng ta không thể nào để cùng những cái người đó có những cái quyền làm những cái công việc như vậy cùng những cái người khác, mà chúng tôi đã không có nhận được cái trả lời nào từ ông ta cho đến ngày bây giờ. So as it currently stands, that same group of defendants that were found to have stolen money from Tantat is still controlling this temple. We hope and urge that the leadership of Tantat Kali move quickly to hold a proper election and install a new board so that we can start the process of rectifying these wrongs and healing the members of this temple. Và cho đến thời điểm này tại bây giờ thì những người mà được tòa phán là có lỗi, đã làm sai trong cái vụ kiện này vẫn là những cái người quản lý Thánh Thức. Cho nên chúng tôi khẩn thiết yêu cầu, kêu gọi những cái người lãnh đạo của Thánh Thức hãy đứng ra để mà điều chỉnh cái sự sai trái này, bởi vì cái số tiền mà thất thoát là 916.000 thì không có thể nào mà để nó tiếp diễn nữa. Chúng tôi mong rằng những cái người lãnh đạo của Thánh Thức sẽ có những cái hành động đúng đắn để có một cái cuộc bầu cử trong thời gian sớm nhất để có cái việc điều hành cho Thánh Thức theo đúng luật của Thánh Thức. So before I hand it off to one of my clients, I do want to thank a few people when I get a chance here.
Obviously, I don't speak Vietnamese, so the process of me litigating this case required a lot of helpers. The books were a complete mess, and some of the people that helped me was Huang, who helped me during the process, his wife, Lynn, and Dr. Nguyen from Hopi at the rest. Dạ, để mà tiến hành cái vụ kiện này tôi cần cái sự hỗ trợ của rất là nhiều người, bởi vì tôi không có nói rằng tiếng Việt, thì những người mà tôi muốn nói để mà cho biết là để giúp đỡ cho tôi là có Hồng Quang và vợ của anh là cô Linh, cũng như là ông Nguyễn Đình Thắng đã tổ chức của SOS để giúp cho tôi rất là nhiều trong cái vụ kiện này. So one of my clients will speak now. Bây giờ cô sẽ nói một cái điều của luật sư sẽ phát biểu. Nhưng mà nó dính con này Linh mà tại chờ con này hàng 3 giờ Mai Nó làm mấy ngày trước nó làm. Michael, Bây giờ còn có 2-3 ngày nữa bầu cử rồi. mấy bữa đây cũng quan trọng, mấy ngày trước cũng quan trọng. Nhưng mà luật sư Lăng là bảo vệ bên kia. Đúng rồi, rất là thua cuộc. Là cãi cái gì? give it to me. Vậy đó. Tôi có mặt đó mà tôi biết. Chắc là tôi vẫn còn mưa. Kính thưa tất cả truyền thông Lớn thế chứ. và những quý vị có mặt hôm nay. Mặc dù hôm nay Ông trên trời kìa. không được tốt lắm, nhưng mà quý vị dành chút thời gian để đến đây Hôm nay để nghe học mới luật biết sư liền. của con bạn. Nhưng mà nó cũng cho cố tình mà nó làm trong đi 3 năm nguyên tắc cái này là 3 năm sau nó trở lại. Trước hết tôi cũng xin cảm ơn quý vị và sau cùng là luật sư Brandon. Trong thời gian qua đã hỗ trợ chúng tôi và giúp chúng tôi đòi lại cái quyền công bằng cho người đạo của chúng tôi. Và cũng cảm ơn luật pháp của Hoa Kỳ và tòa án Orange County. Và chúng tôi cũng rất vui khi mà tòa phán xử công bằng để chúng tôi được trở lại Thánh Thất của đồng bằng. Thì trong thời gian qua tính đến nay là 3 năm 1 tháng 10 ngày chúng tôi không được hành xử tại Thánh Thất và không được cúng bái gì hết. Và cũng do có một cái sự chúng tôi yêu cầu và đòi hỏi xin coi giấy tờ thôi, chứ ngoài ra cũng không có gì quan trọng hết. Và ngược lại trên vấn đề thư kiện á, người đạo của chúng tôi không bao giờ cũng thư kiện gì hết á. Chúng tôi chỉ muốn hành đạo theo cái đạo giáo của mình thôi. Nhưng mà vì trong thời gian qua chúng tôi thấy những cái sự chi phí nó không chúng tôi có yêu cầu hội đồng quản trị cho chúng tôi xin coi giấy tờ và sổ sách để mà làm việc và chỉnh sửa đạo mình chỉnh đốn cái cơ đạo lại cho tốt hơn, nhưng mà chúng tôi chưa bao giờ được trả lời. Còn ngược lại chúng tôi lại được sự tấn công bằng cách là ngày 12 tháng 9 năm 2021 có một phiên họp gọi là phiên họp phán đại, là mời tất cả hết các thánh thất lại đây để mà họp, để mà chi, để mà trút phế chúng tôi ra khỏi cái vị trí của mình. Nhưng lúc đó cũng có nhiều người phản đối nên cuộc họp không có thành công. Cái tiến hành ngày 24 tháng 9 năm 2021 8 giờ sáng chúng tôi đã bị hội đồng quản trị đổi hết các ổ khóa cho đến tới 6 giờ chiều mới mở cửa. Nhưng mà khi mở cửa rồi chúng tôi không được hành sự, mà người hành sự của ngày hôm đó là người của quản trị chứ không phải của chúng tôi. Vì thế chúng tôi phải đi ra ngoài sân để cầu nguyện. Vì chỗ đó chúng tôi cảm thấy đó là một điều bất công cho đạo, nên chúng tôi bị vu khống là ăn trộm, ăn cướp, giấy tờ, bẻ ổ khóa, tay sai cộng sản, cốt thánh thất dân cho cộng sản. Vì thế chúng tôi mới bao cái đơn kiện lên để mà đòi hỏi về cái sự công bằng cho chúng tôi, chỉ có vậy thôi. Chứ người đạo đâu có ai muốn đi thua gửi đi làm gì, nhưng mà đâu có ai giải quyết, chúng tôi đâu còn hội thánh mà hội thánh vậy. Nên bây giờ luật pháp của Hoa Kỳ đứng ra để mà giải quyết những cái công bằng cho chúng tôi thôi. Và chúng tôi chỉ có bấy nhiêu đó thôi. Và xin cảm ơn tất cả các quý vị và có mặt hôm nay, và cảm ơn luật sư Brandon. xin phép hỏi bà là bà giữ vai trò gì trong cái hội đồng quản trị à? Dạ, tôi là chánh trị sự ở Thánh Thất thôi. Dạ.
think we'll take questions now because I believe the other person doesn't want to talk. Did you guys have questions or? Yes. Okay. Give me a second here then. And she got back to you, so she can translate it. Yeah. Actually, you can put on her. We'll hear from her anyway. Yeah. And you have stronger voice. Okay. Oh my God. What's so many? Just a few pounds. Okay. On your middle, please. Wow, nó mưa lớn rồi ha. One needs to step forward. Xin cho hỏi là cái thánh thất này hiện nay đó, sau khi mà cái vụ kiện thì cái thánh thất này nó sẽ thuộc về cái quyền quản trị của phía nào hoặc là người nào cụ thể à? Tòa có nói về vấn đề đó không? After the lawsuit, did the court mention anything about who would manage which big center, which should belong to which organization? So the court decided to remove the board. So the board directors are supposed to manage all the affairs of this Tantai. So with the removal, there would need to be a new election for a brand new board to come in, consisted of members of this Tantai to decide what happens next. Dạ, phiên tòa đã đưa ra phán quyết là tất cả những cái người thuộc hội đồng quản trị phải bị cách chức. Và như vậy có nghĩa là thánh thất sẽ cần phải tổ chức một cái cuộc bầu cử sớm để chọn một cái hội đồng quản trị hoàn toàn mới. Thì cái nhóm người mới này sẽ đứng ra để quản lý và làm tất cả mọi chuyện của thánh thất. That's why it was so important for me to send a letter to Attorney Lan to tell him that until the new election occurs, we need to have an interim board in place to oversee and manage all the assets of this Tantai. Chính vì vậy mà tôi đã gửi ngay một cái thư cho luật sư Lân và nhắc luật sư Lân là điều quan trọng nhất bây giờ là phải có một cái hội đồng quản trị tạm thời, lâm thời trong cái thời gian chuyển từ nhóm cũ qua nhóm mới đến khi mà có một cái cuộc bầu cử chính thức thì phải có một cái nhóm tạm thời để mà quản lý cũng như là điều hành mọi việc của thánh thất. Xin cho hỏi là luật sư Lân trả lời cái lá thơ, cái câu hỏi của cô thánh thất như thế nào? So I asked them for a response at the close of business yesterday. I did not receive a response. Trong thư thì chúng tôi có đề nghị luật sư Lân trả lời cho chúng tôi vào cuối ngày làm việc của ngày hôm qua, nhưng mà chúng tôi không có nhận được bất kỳ một cái phản hồi nào từ phía luật sư Lân. So I told him that if there's any money that is missing, that goes missing from October 31st to the present, or whenever the new board gets incorporated, then we would have him to have to answer those questions. Và luật sư cũng có nói với luật sư Lân là kể từ thời điểm ngày 31 tháng 10 cho đến cái thời điểm mà có cái hội đồng quản trị mới chính thức được bầu cử đó, thì nếu mà có bất kỳ một khoản tiền nào bị thất thoát thì bên phía những cái người thân chủ của luật sư và luật sư sẽ yêu cầu luật sư Lân phải giải trình những cái điều đó. Nếu vậy trong thời gian cho đến khi mà bầu được ban điều hành mới đó, thì nếu mà những người đang sinh hoạt trong đây với quý vị là sẽ hành xử ra sao, là có cái sự mâu thuẫn xung đột gì trong cái lúc mà sử dụng cái tòa thánh này không? So from now until the new board to be elected, the existing member and your group, would it be, how do we act, how do we behave? Would it be a conflict between this group and that group? So my clients are members of this Tantai. They have every right to come to this Tantai to pray. Their desire is that the members come together and start healing. Because the only reason why we brought this lawsuit is that the corruption that was coming out of the board directors. And hopefully with their removal, we can all move forward and heal from that. So our desire is that all fractions come together and start healing and come here for the purpose of praying to God. Dạ, tất cả những người thân chủ của tôi đều là những người tín đồ theo đạo và điều họ mong muốn là chỉ được là đến thánh thất để cầu nguyện, để hành đạo. Nhưng bởi vì có cái sự việc mà tham nhũng do hội đồng quản trị của thánh thất đã xảy ra,
và những cái mâu thuẫn nó xảy ra, có những cái điều tổn thương, có những thiệt hại như vậy, thì chúng tôi chỉ mong là sẽ điều chỉnh, sẽ sửa chữa được những cái sai lầm đó để cùng nhau tiếp tục hành đạo. Những cái chuyện trong quá khứ thì cũng không có nên nói tới, nhưng điều quan trọng bây giờ là chúng ta phải làm đúng và phải sửa chữa để cùng nhau hành đạo. Có thể lặp lại cái số tiền mà thất thoát là bao nhiêu thưa luật sư? 916.000. The amount of money that was missing or misappropriated and unaccounted for was $916,117.46. Dạ, And that's the amount of the judgment against those defendants. Cái số tiền thất thoát mà không có được ghi vào sổ sách đúng á, là tổng số là $916.117 và 46 cent. Đó là cái số tiền cũng ghi ở trong cái phán quyết của tòa. Hồi nãy luật sư có nói là đương nhiên cái nguyện vọng của quý vị là chỉ muốn đến đây để hành đạo thôi, đúng không ạ? Để mà thờ cúng thôi. Nhưng mà có người hỏi là không biết nếu về bên phía bên kia, cụ thể là ông luật sư Nguyễn Quốc Lân, nếu mà ông không chấp nhận, ông vẫn tiếp tục muốn làm khó dễ thì ông có thể ngăn cản quý vị đến đây bằng cách là file motion hay là tìm cách ngăn cản quý vị không cho quý vị trở lại để sinh hoạt trong đây không? So as you mentioned, the wish of your clients, they just want to return to Thánh Thất to practice their religion. Can Attorney Lam interfere that by filing motion or doing something to stop them returning to Thánh Thất? No, I don't think so. One, because Milan doesn't have self-standing to have an issue with that. If there is going to be a problem, they would have to file a brand new lawsuit and bring forth to the court the reasons why these members cannot go to their own church or their own temple to pray. Dạ, điều đó là không thể, bởi vì luật sư Lân không có những cái cơ sở để làm điều đó. Cái điều mà người ta có thể làm là lập một cái vụ kiện hoàn toàn mới và phải chứng minh với tòa có cơ sở, là đưa ra lý do dẫn chứng tại sao những người này không được phép đến Thánh Thất để cầu nguyện. Như vậy thì trên thực tế thì bao giờ quý vị mới có thể vào bên trong để mà sinh hoạt được? Ví dụ như là để mà họp báo mà khỏi đứng mắc mưa như thế này. So when in reality we can go back into the temple, let's say to have the press conference, not staying outside under the rain like this. So when can we go back, return to the temple? So I've spoken to my clients who are the religious leaders and have asked them or instructed them to reach out to the leaders that are within Thánh, and hopefully they can begin that discussion, that dialogue, to talk about when they can come in and start the healing process between all the members. Và tôi có nói chuyện với những người thân chủ của tôi là đề nghị họ nên bắt đầu nói chuyện với những người hiện nay là lãnh đạo tôn giáo ở trong Thánh Thất để bắt đầu cái quy trình, cái quá trình mà làm việc để cùng hàn gắn lại và cùng phục hồi những cái điều đó, thì mong là cái điều đó sẽ sớm xảy ra. Nhưng mà chỉ là sự nói chuyện giữa hai phía mà thôi, chứ không có bất cứ một cái gọi là áp lực nào từ hay là một cái lệnh nào từ tòa để mà họ có thể quay trở lại được hay sao? So it's just the discussion among the members. It's not like some kind of pressure, some kind of mandatory action that from the court force them to comply. Correct. We don't want the court involved. This is a religious matter of people within this organization. We want to keep it outside the jurisdiction of the court and hopefully resolve it amongst themselves. Dạ đúng là như vậy, chúng tôi không có muốn dùng tòa để làm áp lực, bởi vì đây là một cái tổ chức về tôn giáo. Chúng tôi mong muốn là tất cả mọi người của tín đồ của Thánh Thất sẽ cùng đi đến với nhau, cùng nói được, cùng tìm điểm chung để cùng nhau hành đạo. Chúng tôi không có muốn có một cái áp lực hoặc một ép buộc. Vâng, tôi muốn hỏi là cái vụ kiện này đã kết thúc chưa? Tức là đã có chống án hay không? Và phía bên ông Nguyễn Quốc Lân có thể thay đổi vụ kiện được không ạ? Is this the end of the litigation? Is there any way that Attorney Lam can appeal or change the outcome of the case? So at the trial level, we are done. The next step is the entry of a statement of decision and a judgment. If he wants to appeal it, that's up to him.
I believe the court had sufficient grounds to find for our position, and it's going to be stated out or set forth within the state decision. But in California, everyone has a right to appeal. Whether or not he's going to win, that's going to be up. Dạ, về cái phiên xử á, thì là đã kết thúc rồi. Bước tiếp theo thì tòa sẽ đưa ra những cái văn bản chính thức để nói về những cái thách thức của tòa, như những cái mà luật sư vừa nói. Luật sư Lân có thể kháng cáo, có thể chống án. Cái đó là quyền của ông ta, bởi vì cái đó là luật của tiểu bang California và ông ta hoàn toàn có quyền làm như vậy. Nhưng thắng hay không thì là chuyện khác, thưa quý vị. Chắc được rồi. Cho tôi câu hỏi. Tôi thấy theo tôi biết là cái số tiền 916.117 đồng chấm 46 cent là cái số tiền gọi là bị thất thoát cần phải được tịch thu lại. Cộng thêm cái số tiền mà hồi nãy quý vị nói là tức là số tiền bị tổn thất gì đó. Số tiền tổn thất đó nó có bao gồm cái số tiền mà bị đền khi mà gọi bị chụp mũ là cộng sản hay không? Và cái số tiền phần đó nó là bao nhiêu tiền ở trong tòa có định ra cái việc đó hay không? You mentioned the misappropriation fund was $916.146. That doesn't include the defamation and the punitive damage. So, how much would those punitive damage be, and how much would the defamation? So the defamation amount is $226,200, and that's for plaintiff Louis Van Tun. That's his damages that he gets collect. On top of that, he gets punitive damages, and that is based on the net worth of the defendant. So we're going to have a hearing on December 3rd, 2024, where the court will determine how much punitive damages he is going to award Thanh Van Bùi. Và cái số tiền mà về cái vấn đề mà họ lại như không là 226.200 đồng là để tiền nó được phát quyết cho ông Bùi Văn Thanh. Ông Bùi Văn Thanh là nạn nhân cái vụ việc này, cho nên là tòa phán là cái số tiền nó đền cho ông ta cộng với những cái tổn thất về tinh thần khác, và những cái tổn thất đó là bao nhiêu thì trong phiên tòa vào ngày 3 tháng 12 tòa sẽ đưa ra cái con số đó dựa trên cái con số về cái số tiền mà tòa muốn toán của bên tài sản của bên bị cáo. Can you define what kind of defamation it is in this case? Yeah. So for Thanh Van Bùi, the defamation that was stated was that he was an elected official of the Hội đồng Chứng khoán, which is a communist, is a council created by the communist government, and that he was sent here to infiltrate this Thanh Thanh to steal it. Dạ, cái lời vu khống đó là nói ông Bùi Văn Thanh là một cái người chức sắc chính thức được bầu lên của Hội đồng Chuyển quản. Hội đồng Chuyển quản là một cái tổ chức của Cộng sản, và ông ta được cài vào thánh thất để ăn cắp cái thánh thất và mang về cho phía chính quyền Cộng sản. Và cái số tiền đền đó là 200 mấy chục ngàn. 226.000. Vâng, và nếu như ông Nguyễn Quốc Lân tiếp tục im lặng và phía bên kia không có bất cứ một hợp tác nào để mà giải quyết cái vụ việc này thì cái bước kế tiếp sẽ là gì ạ? So if Attorney Lan continue to stay silent and the other party they don't cooperate to resolve this matter, what is the next step? We will have to go back to the court and ask for them to intervene at that point. Nếu mà như vậy lúc đó chúng tôi buộc phải trở lại tòa để nhờ tòa phải can thiệp để thực thi những cái điều này. Và Hội đồng Chứng khoán là đóng vai trò gì trong cái vụ kiện này? What is the role of the Hội đồng Chứng khoán in this lawsuit? Well, they were the defendants. We sued them because they were the one that misappropriated the money. Oh, I'm sorry, They I would- think not Hội đồng Chứng khoán, Hội đồng Hội đồng Hội Quản đồng trị. Chứng khoán hay Hội đồng Hội đồng Quản trị, vâng. Oh, sorry, the board of directors, not Yeah. Hội đồng Chứng khoán. Yeah. So the board of directors, their role, they were the defendants. We sued them for their misappropriation and breach the bylaws of Thanh Thanh. So they were the primary defendants. Dạ, Hội đồng Quản trị là cái bị đơn phía bên đương đơn kiện, bởi vì Hội đồng Quản trị đã có cái chuyện là sử dụng tiền quỹ của thánh thất trái phép và không đúng mục đích, cho nên là họ là cái nguyên đơn, xin lỗi, bị đơn chính trong cái vụ kiện này. Vâng, và Just to clarify with you, the board of directors, the core one is Trần Tuấn Tung Hải, Michael Tran, and Thanh Ngọc Trương. Those are the defendants that owe the $960,000 back to the temple. Dạ, để xác nhận thêm cái câu trả lời của câu hỏi của anh á, thì ba người chính trong Hội đồng Quản trị phải chịu trách nhiệm cái vụ kiện này, đó là ông Trần Tuấn Hải,
Trương Ngọc Thành và ông Michael Trần là ban rồi cái chịu trách nhiệm đền bù cái số tiền 916.117 đồng 46 cent trả ngược cho nhà thánh thất. Vâng, và cái việc bồi thường đó thì lấy tiền từ đâu ạ? Where did they get the fund from? From them individually. So if they have assets, we would collect from their assets. If they have a house, we'll sell their house. Cái đó sẽ phải lấy từ tài sản cá nhân của những người đó. Nếu mà họ có tài sản, họ có nhà cửa thì có thể là họ sẽ phải bán nhà để trả những cái số tiền Và đó. có cái trường hợp nào phải phát mãi cái thánh thất này không? Would it be the case that they confiscated and sell the thánh thất? No, because the liability is as to the individual woodman. Wood Dạ director. không, bởi vì cái trách nhiệm là trách nhiệm cá nhân của những người thành viên trong hội đồng quản trị. Hồi nãy luật sư có nói nếu mà họ không có hợp tác mà cho họ một thời gian bắt buộc quý vị phải tiến hành thủ tục pháp lý thì quý vị có thể cho biết cái khung thời gian. Nếu vậy thì trong vòng bao lâu quý vị sẽ bắt buộc trở lại tòa để nhờ tòa can thiệp? So you did mention that we don't want the court to intervene yet, but if they don't cooperate and we are in a position where to go back for the court to intervene and force them to comply, can you tell them the time frame will happen? That's going to be very fluid. The reason why is, again, my desire is not to have the court involved. I want this to be resolved between the members and the religious people that attend this facility. And so, if there is room for negotiation for us to talk and sit down and just to clear the air, I would urge that. But if necessary, we will go. Dạ cái điều đó thì cũng rất là khó nói bởi vì là cái chuyện gì cũng có thể thay đổi, nhưng mà cái mong muốn của luật sư là các bên nên nói chuyện với nhau để tìm ra một cái giải pháp, một cái cách để mà cùng làm việc, để mà cùng sửa chữa những cái điều này. Để Nhưng cho mà- những người cùng tín ngưỡng, cùng hòa, cùng hành đạo. Nhưng mà Không quý có vị thể có thể là- cho biết cái khung thời gian tuần, hàng tháng hoặc là năm, ví dụ như vậy. Can you tell us? It's going to be a few months. Thank you. Vâng, chúng tôi muốn hỏi là cái thánh thất này có thu nhập không và nó có từ đâu? Ví dụ như trước đây có những cái thông tin nói rằng là thánh thất bán cơm chay hay cái gì đó thì thu nhập hàng tháng. Và bây giờ cái quyền quản tự đó không có, tức nghĩa là họ chưa giao cho mình cái quyền quản lý thì hàng tháng nó có những cái thu nhập đó thì cách tính như thế nào ạ? So what's the income of this thánh thất? Because we know that they sell vegetarian food as an income, but now we don't have anyone to be accountable for, and we don't have the people yet. But how would that matter income? So it's a little complicated. The reason why is, and that's the reason why I asked for an interim receiver or trustee to be in place. Because you're right, this Tantak, every single weekend, it generates a lot of money in cash for the sale of vegetarian food, for donations, and we need to keep an eye on that. And so my hope and prayer is that the leaders of this Tantak will understand the need to manage these assets properly, and they will call an election and put in place a new board to make sure that they are managing that money. Dạ, cái vấn đề này rất là phức tạp. Như tôi đã nói là cái điều quan trọng nhất bây giờ là sẽ phải có một cái ban quản lý, một cái hội đồng điều hành tạm thời cho đến khi mà có cái cuộc bầu cử chính thức xảy ra. Đó là lý do tại sao mà tôi rất mong muốn kêu gọi tất cả những cái quý vị lãnh đạo tôn giáo ở tại thánh thất này nhanh chóng có một cái cuộc bầu cử, và trong thời gian chờ có cuộc bầu cử phải có một cái nhóm để mà điều hành rõ ràng đúng luật, bởi vì thánh thất này mỗi tuần là đều có cái thu nhập khá là nhiều từ tiền bán đồ ăn chay cũng như là tiền quyên góp của các tín đồ. Thành ra là cái việc đó sẽ phải có những cái lập sổ sách và quản lý đúng đắn và hợp lý. Vâng, như vậy là cái ban quản trị cũ các thành viên đó và ngay cả một cái bylaw cũ cũng đã bị hủy bỏ hoàn toàn để mà chuẩn bị xây dựng cái mới à? So it means the old bylaw and the old form directly to be completely resolved, and we have to think from that. No, the bylaw stays. The old board has a it's going to be removed once we get to judgment on the case. Dạ thưa không, cái mà điều lệ của thánh thất là vẫn được duy trì bởi vì đã có rồi. Chỉ có cái hội đồng quản trị sẽ bị cách chức, và cái việc đó là khi mà có cái phán quyết chính thức giấy tờ của tòa ra thì cái điều đó sẽ phải được thực hiện. Vâng, tôi muốn hỏi là cái sở hữu của cái thánh thất này là hiện giờ đang đứng tên cá nhân hay là đứng tên của một cái tổ chức ạ? So for the ownership of this thánh thất, is that individually owned or under an organization?
It's under the organization which is Đại đạo Tâm Quy right here. Đại đạo Tâm Quy Hội Độ. Dạ, đây là một cái tổ chức và cái tên của tổ chức là tên của tòa thánh Đại đạo Tâm Quy Hội Độ, chứ không phải tổ chức cá nhân. Và điều đó có nghĩa Đây là một tổ chức bất vụ lợi thưa quý vị. và như vậy là không thể là một cá nhân hay là một nhóm người có thể bán được cái thánh thất này. So one individual or group of people they cannot sell the thánh thất. No. Dạ không. It has to be a decision by the board, and I suspect that the board must have a very, very good reason to sell this property. Dạ, phải là quyết định của cả hội đồng và cái hội đồng phải có những cái lý do vô cùng chính đáng thì là mới có thể bán được cái tài sản này. Thì với vai trò là luật sư đó thì luật sư cho biết rằng ông Nguyễn Quốc Lân đã dẫn dắt cái vụ kiện này có những cái sai phạm gì không ạ? So as an attorney, can you tell when attorney Lan defend this case, is there anything wrong that he did? Yeah, there was a number of things, like I mentioned before. I think there's a clear conflict of interest for him to represent the temple. At the same time, he's representing the people who were alleged to have stolen money. And that conflict is something I told him numerous times that he cannot resolve, that he needs to have another attorney come in to represent the temple. And the fear that I had was that the people who control the temple, the defendants, the individual defendants, would use that money in an improper manner. And that's exactly what happened. They used the temple's money in the amount of $204,000 to pay for their own defense when they were alleged to have stolen money from the temple itself. Dạ có một số cái sai phạm. Cái điều rõ ràng nhất mà tôi vừa mới nói với quý vị là cái vấn đề mâu thuẫn lợi ích ở đây. Bởi vì luật sư Lân vừa là người đại diện cho thánh thất, vừa là người đại diện cho 3 người bị cáo chính trong cái vụ kiện này. Và luật sư Brandon Trần đã nói với luật sư Lân rất nhiều lần là ông ta rõ ràng ở đây là cái vi phạm về cái mâu thuẫn lợi ích. Ông ta phải có một người luật sư khác đại diện cho một trong hai bên, chứ ông ta không thể nào một mình đại diện cho cả hai bên. Và bên những cái người bị đơn trong vụ kiện này là người thuộc ban điều hành của thánh thất. Họ đã dùng tiền của thánh thất, cái số tiền là 204.000 để trả luật sư phí cho luật sư Lân. Thì cái đó là cái điều sai mà luật sư Lân đã làm. Vấn đề đó là vấn đề về mâu thuẫn lợi ích ở đây. Hồi nãy luật sư có nói là luật sư mong muốn hai bên ngồi lại để bầu ra một ban điều hành mới, hội đồng quản trị mới. Như vậy làm sao biết được cái hội đồng quản trị đó sẽ được sự công nhận của tất cả mọi người, mà nó công bằng, mà nó được mọi người công nhận, mà quý vị sẽ tự tìm cách để bầu ra, hay là có nhờ một cái cơ quan, nhờ một cái tổ chức nào làm cái việc đó hay không? So you mentioned that we need to establish a new board of directors. So how can we make sure that the new board of directors are unanimously, mainly approved by all the believers? And would you interfere to control that, or would you have someone other third party to make sure that that is the true process? I think if the next election, as long as we follow the bylaws, because the bylaws set forth a procedure to make sure that the minority voice is heard. And how they do that is there are 6 to 12 directors that are voted in, and there's cumulative voting that's allowed, which allows everyone who has a minor voice to gather all their votes, put it onto one seat, so they can vote someone that will represent them on the board. So my recommendation, and what I would probably do is have like a supervisory role, just to make sure the election is done properly. I'll just keep an eye on that, and as long as we follow the bylaws, I am fine. Dạ, quan trọng là cái điều lệ của tổ chức. Nếu như mà chúng ta theo đúng cái điều lệ của tổ chức thì mọi chuyện sẽ ổn. Bởi vì là trong điều lệ của tổ chức thì có thể bầu từ 6 đến 12 người là director. Thì nếu như mà tất cả mọi người cùng bỏ phiếu, bởi vì cái điều lệ là muốn tiếng nói của tất cả mọi người đều được lắng nghe. Những người mà yếu thế hoặc là nào thì không có tiếng nói, họ đều mong muốn là những cái người đó có quyền được đưa ra ý kiến và họ muốn bầu chọn như thế nào. Và chúng tôi mong muốn là sẽ xem xét và mong là cái điều lệ của tổ chức sẽ được tuân thủ để có được cái bầu cử đúng đắn. Và nếu cần sẽ có một nhóm để mà cùng giám sát cái quy trình bầu cử đó, để quy trình bầu cử được thực hiện một cách công bằng và đúng đắn. Luật sư Brandon có nói rằng là ông đã nhiều lần đặt vấn đề với luật sư Nguyễn Quốc Lân
là cái vai trò của luật sư Nguyễn Quốc Lân vừa đại diện cho Tòa Thánh Cao Đài, vừa đại diện cho những người bị cáo. Và như vậy là nó có mâu thuẫn về vấn đề tài chính. Ông đã than phiền với luật sư Lân nhiều lần. Và không những thế, cái số tiền để mà bào chữa cho 3 bị cáo là lấy từ tiền quỹ của Thánh Thất Cao Đài để mà trả tiền cho luật sư, tôi nghĩ là trả cho luật sư tức là luật sư Lân, phải không ạ? Thì như vậy rõ ràng đây là một cái điều lại thêm một lần nữa lạm dụng cái tiền quỹ chung của đạo Cao Đài để mà làm lợi cho 3 người bị cáo này. Thế thì luật sư Brandon có đặt